dành cho con cháu, dành dõi đời sau biết đã sống làm người. Cảm ơn các anh, các bác, các chị đã có cuộc hội tụ này cho chúng tôi được hát về Bác Hồ kính yêu, hát về Đảng quang vinh, hát về người lính của chúng ta ngày hôm nay. Mở đầu xin mời các quý vị đình đổ các đồng chí lắng nghe bài hát Màu Hoa Đỏ, sáng tác của cố nhạc sĩ Thuận Yến do Ngọc Xuyên biểu diễn. Xin mời chúng ta đón nghe. Người lính buồn ra đi từ mái tranh nghèo, có người lính một phút ấy ra đi từ đó không về. Dòng tên anh khắc vào đàn núi như ngàn vòng cây biên cương trắng trời sương muối, mẹ vàng ôm nhìn con. Việt Nam núi cao như đỉnh đè, bốn muôn bạc mối thương con. Việt Nam ngọn núi rừng cháy lên, màu hoa đỏ phía rừng xa rừng cháy lên, màu hoa đỏ chứa hoa ngô. Có người lính mùa cuối ra đi